Lâu lắm mày nẻ được một em đó nha. Re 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 ha. Hôm nay là ngày 25 tháng 4 nha. Đi kéo em cá lên coi. Liệt trộn giữ nha, giữ nha. Mạnh ghê ha. Mạnh quá ha, bự không đây? Mấy ký đây? Em nói kìa trắng phiếu kìa đó. Chú ơi, chú ơi, chú ngồi ngoài kia ơi, chú mượn này bắt cá con ơi. Cầm tay được hả? Chú lấy đầu với xúc lên con à. Bắt con chú. Này khoảng ký ngoài cái gì, 2 ký gì. Vậy đi. Nhanh con chú lấy cái gỗ trong nhà chú, cái gỗ nhà xúc ra. Đó, cái sọt đó đó. Đứt. Siêu dây lưỡi nhỏ lắm. Đó cái sọt đó đó, lấy con xúc coi. Rồi quạt đọt thằng cậu ta rê quá ta. Cá nuôi mà câu dính nhiều quá, 30-40 con này nó với nó bể. Hồi quá lên chưa chạm tới mẹ cá này xúc con ơi. Đọt xúc vậy. Rồi vô. Đó dính con gần 4 kg. Cá này ký ngoài. Má vô cá ha. Vô liền. Đây. Cái này bắt 40-50 con này. Đừng nhỏ xíu rồi. Vậy cái rưỡi à. Không tới đâu. Có, nó nặng.